Hello, xin chào các bạn. Thông điệp hôm nay dành cho các bạn là nếu bạn tiếp tục chiến thì bạn có thắng hay không ha. Rồi, nếu bạn tiếp tục chiến đấu thì bạn có thắng hay không, để có thể gộp lại thành một cái cụm từ là chiến thắng vẻ vang hay không ha. Mình có 3 tụ đây. Tụ thứ nhất ha là sân gươm ha. Tụ thứ hai đây là một cục gươm, một cục gươm só nha các bạn, nhưng mà rất là dễ thương. Cái này xài có thể là không có bị hao gươm ha. Tụ thứ ba đây là những cái phiếu nhỏ mà để người ta dán, người ta ghi giá trị của hàng hóa sản phẩm đồ á ha. Nó sẽ có những gỡ ra những cái miếng nhỏ nhỏ như thế này. Các bạn nào mà có bán hàng đồ á, shop đồ thì chắc là biết những cái cuộn này. Rồi, các bạn có thể dùng trực giác của các bạn mà chọn một trong 3 tụ nha. Tụ 1, tụ 2, tụ 3 ạ. Và nghĩ tới cái điều mà bạn đang cố gắng chiến đấu, cố gắng muốn thực hiện, để hỏi xem cái kết quả nó sẽ như thế nào. Liệu các bạn chiến thì các bạn có thắng hay không nha. Bây giờ mình sẽ xin thông điệp từng tụ cho các bạn. Năng lượng dành cho các bạn tụ 1. Năng lượng dành cho các bạn tụ 1 nha. Mình sẽ dùng bộ nào đây? Bộ này đi. Đầu tiên á, mình thấy là có thể là cái vấn đề mà bạn đang dự định làm á, nó liên quan nhiều tới cái vận trình tình cảm nha. Có nghĩa là bạn đang muốn thể hiện tình cảm với một ai đó chẳng hạn, hoặc là muốn tiến đến một mối quan hệ có cam kết rõ ràng hơn, nhưng mà có vẻ người ta hơi hờ hững, hoặc là ngược lại, ai đó đang thể hiện tình cảm với bạn mà bạn có vẻ hơi hờ hững nha. Hơi hờ hững. Có thể là bạn suy nghĩ về một cái đối tượng khác, nghĩa là không phải là bạn thiếu, nhưng mà bạn đang nhìn về những cái hướng khác và bạn muốn chiến đấu cho những cái tình cảm của mình để tiến tới một cái mối quan hệ nào đó, hoặc là bạn đang nhắm tới một cái đối tượng đã có cái mối quan hệ cam kết rồi chẳng hạn. Thì nếu như mà bạn tiếp tục chiến đấu thì sao? Có thể là cái cảm giác đó lẻ loi nó vẫn còn ha, vẫn có trên cái chặng đường chiến đấu tiếp theo của bạn, sẽ cảm thấy là cô đơn. Có thể là bạn sẽ dùng rất là nhiều cách cho cái vận trình này của bạn. Thứ nhất là có nghĩa là suy nghĩ rất là nhiều về vận trình này. Ví dụ suy nghĩ là cách nào để lấy lòng họ, cách nào để mà tiến tới với họ chẳng hạn. Dù là đối tượng đó là có đối tượng hay chưa, bạn cũng muốn có một cái sự cam kết với họ rõ ràng hơn. Nhưng mà có thể là sẽ có những cái sự mâu thuẫn giữa bạn và họ nha. Mâu thuẫn nhiều nên là cố gắng là kiềm chế cái cảm xúc của mình nhiều nhất, để không có xảy ra những cái mâu thuẫn. Mình đang tiến tới họ, mình đang nghĩ tới điều tốt đẹp mà để nóng tính, để gây cãi là chết rồi, đúng không? Cố gắng lên nha. Khi mà nóng quá thì đừng nói chuyện, giữ cái trạng thái cân bằng nhất. Bạn yên tâm đi, thật sự á, bạn cũng là một người có rất là tiềm năng, nhưng mà có thể là một là họ chưa cảm nhận được cái sự nhiệt tình của bạn, hoặc là họ đã có những cái đối tượng rồi chẳng hạn. Nên là cứ hãy tìm hiểu cho thật là kỹ. Dù kết quả có được hay không thì bạn vẫn là một cái vì sao sáng. Mình sẽ xin tiếp nha, xin tiếp để coi kết quả như thế nào. Các bạn thấy gì chưa? Chiến thắng nha. Có thể là thời gian tới bạn sẽ nghĩ, cuối cùng bạn sẽ chọn ra cái cách đó là thôi cứ để vận trình nó bình thường từ từ đi, và sẽ bắt đầu hợp tác về cái vận trình công việc tài chính nhiều hơn. Nếu như mà cái vận trình tài chính tốt hơn thì có thể mối quan hệ của các bạn cũng sẽ có những cái vận trình tốt hơn chẳng hạn. Nên bạn sẽ tiến đến với họ theo cái hình thức là công việc và tài chính trước, hoặc là một số người có thể là dùng cái vật chất một chút xíu ha, để thể hiện tình cảm với người đó. Nói chung cách nào cũng được, miễn là các bạn có điều kiện ha, chứ không có phê phán, không có gì hết trơn á. Rồi,
Và sau đó các bạn sẽ có được những cái vận trình rất là may mắn nha. Có thể là sẽ có được những cái sự ưu ái, có được những cái cơ hội. Cái này gọi là cái bánh xe số phận đã quay, có nghĩa là có một cái duyên phận nào đó để các bạn sẽ có nhiều cơ hội tiếp xúc với họ hơn. Tại vì thật sự có nghĩa là các bạn mà nào mà coi phim Hàn Quốc là nhiều, các bạn thấy những nhân vật nữ chính, nam chính á, khi mà thật sự họ có duyên thì sao? Nó nghĩa là phải có cái điều kiện để mà tiếp xúc với nhau, dù lần gặp đầu tiên là quan gia, ngõ hẹp hay là tình cảm sâu sắc, tiếng sét ái tình, thì các bạn cũng phải có cái duyên để tiếp xúc với họ nhiều thì mới phải phát sinh tình cảm để cho hiểu nhau, đúng không? Nên đây là một cái vận trình có nghĩa là nghĩa là có cái điều đó xảy ra để các bạn thể hiện tình cảm của mình, để các bạn tiếp xúc với họ và một cái chiến thắng dành cho bạn. Nên là trả lời cho cái câu hỏi này là có khả năng bạn và người này sẽ có một cái mối quan hệ như là bạn mong đợi, hoặc là có những cái kết thúc những cái vận trình rất là tuyệt vời, có những cái sự thành công cho bạn ha. Nên tiếp tục chiến đi rồi các bạn sẽ thắng. Cái cụm từ của các bạn sẽ là chiến thắng ha. Nên là ok ha. Rồi, vậy thì xin cái gì nữa giờ? Quá tuyệt vời rồi đúng không? Thông điệp cần lưu ý nha. Rồi, thông điệp cần lưu ý cho bạn trong cái vận trình này ha, trong vận trình chiến thắng của các bạn. Thông điệp cần lưu ý cho các bạn. Hồi hộp quá. Dường như là bạn đã có rồi những cái mục tiêu, những kế hoạch, những dự định. Thì yên tâm đi, những cái mục tiêu, những kế hoạch, những dự định của bạn là đang đúng á. Đừng có để các khía cạnh khác nó làm ảnh hưởng tới vận trình của bạn. Cái thứ hai là cẩn thận về những cái gì có liên quan tới pháp luật, giấy tờ này kia. Nếu như trong vận trình mà khách hàng đồ á, thì mình sẽ biết về có nghĩa là mình sẽ coi kỹ về những cái hợp đồng, những cái tính chất giấy tờ. Còn về trong cái vận trình tình cảm thì có thể là ý nói là coi kỹ người đó đã từng liên hôn, kết hôn rồi rõ ràng hay chưa. Nó có thể là như vậy. Hoặc là thời gian tới các bạn có liên quan tới cái hợp đồng, vận trình tài chính, công việc rồi nè, thì cũng coi kỹ nha. Nói chung là coi kỹ, phân tích kỹ càng nha. Tại sao lại ra đang đẹp mà, đúng không? Nên là, nhưng mà đây là những điều cần lưu ý, những điều cảnh báo thì nó cũng thể giúp bạn phần nào cảnh giác bớt, chứ đừng có ngủ quên trên chiến thắng nha. Rồi, cảm ơn các bạn tụ 1 nha. Mong rằng các bạn sẽ đạt được cái ý đồ của mình ha, giành được cái chiến thắng của mình. Rồi, cảm ơn nha. Năng lượng dành cho các bạn tụ 2, những bạn chọn cục gươm này. Liệu nếu như bạn tiếp tục chiến đấu, tiếp tục theo mục tiêu của mình thì các bạn có giành chiến thắng hay không? Các bạn có thắng được hay không nha. Mình sẽ dùng tụ này đi. Vận trình của các bạn tụ 2 có thể là thiên về cái vận trình tài chính nha. Có nghĩa là bạn đang cố gắng có những cái vận trình suy nghĩ về cái vận trình tài chính, làm sao để có cái nguồn thu nhập tốt hơn, hoặc là chờ đợi đang làm để mà có được những cái thành quả tốt hơn cho bạn. Thay vì với những cái vận trình tài chính hiện tại, bạn muốn có một cái sự chuyển biến, có một cái sự thành tựu, một cái sự đạt mùa về cái mặt tài chính dành cho bạn ha. Đang chờ, có nghĩa là bạn đang chờ một cái vận trình đó gì đó có liên quan tới mặt công việc và tài chính cho bạn. Có vẻ thời gian tới vẫn còn là một cái sự chiêm nghiệm tài, vậy là có nghĩa nhiều khi bạn sẽ nghĩ có tiếp tục chờ đợi hay không, có tiếp tục với cái vận trình này hay không ha. Thì một lát sẽ có câu trả lời ha, liệu cái sự chờ đợi của bạn có được hay không. Nhưng mà mình thấy là bạn đang trong cái giai đoạn vừa chờ nhưng mà vừa cũng nhìn lại những cái vận trình, cái kinh nghiệm, cái cơ hội của mình. Có nghĩa là dù đang chờ cái này nhưng mà cũng bắt đầu một cuộc hành trình khác luôn, để cho nó tiến hành song song, chứ không phải là chờ cái kia có kết quả rồi mới bắt đầu cái mới, là không đúng ha. Nên cái hành trình đi này, cái chuyến đi này của các bạn rất là tốt, rất là tuyệt vời. Vừa chờ đợi và vừa bắt đầu một cái cuộc hành trình mới cho cái cơ hội của mình.
đó. Đúng rồi, có nghĩa là chiến lược của những nhà kinh doanh là gì? Không bỏ trứng vào một giỏ, đúng không? Và thật sự với cái thời hiện đại bây giờ thì các bạn cũng không nên chờ đợi một cái nguồn thu tài chính từ một cái vận trình công việc nào đó thôi, chỉ có một thôi thì nó rất là xê xích và nó rất dễ bị tiêu cực. Có nghĩa là nên có nhiều nguồn thu. Ví dụ như công việc chính rồi mình cố gắng tốt thì hãy cố gắng kiếm thêm một cái nguồn thu nhỏ nào nữa, để lỡ có gì mình không có quá hụt hẫng, không? Vừa có cái nguồn thu, tại vì ví dụ như mình đã chi tiêu đủ rồi thì bây giờ mình kiếm được bao nhiêu thì cái đó là cái khoản để mình dự trữ thêm, tích lũy thêm, đúng không? Thì nó rất là tuyệt vời. Đây là một người có một cái chiến lược, có một cái vận trình rất là rõ ràng trong cái vận trình kinh tế, rất là tuyệt vời ha. Bạn sẽ cần lý trí hơn, kiên định hơn trong thời gian tới. Bạn nắm được những cái quy trình, những cái vận trình, những cái cơ hội này cho mình. Thí dụ như cái việc vận trình này nó không tốt hoặc nó không có chưa có kết quả nhiều thì bạn cũng sẽ có cách, biết cách để mà có những cái vận trình khác hoặc là áp dụng theo những phương cách khác để giúp cho các bạn có những cái sự để đạt, nói chung là có những cái hướng đi khác để các bạn đạt được cái mục tiêu của mình. Nên mình nghĩ là các bạn vẫn sẽ tiếp tục chờ đợi, các bạn không có bỏ cuộc một cách sớm như vậy đâu. Nhất định là nên câu trả lời của các bạn là các bạn chắc chắn sẽ tiếp tục chiến rồi ha, tiếp tục chiến, và các bạn sẽ giữ cái thái độ rất là khách quan, lạnh lùng, không để cho bất kỳ cái khía cạnh nào làm cản trở cái con đường của bạn. Rồi, ok nha, nói chung năng lượng rất là tốt. Để xem các bạn có giành chiến thắng hay không nha. Thật sự rất là buồn khi mà phải thông báo cho bạn một cái điều này. Có thể là cái vận trình mà bạn đang chờ đợi, đang suy nghĩ á, nó chưa thật sự mang lại cho bạn những cái thành quả tốt như là bạn hình dung bạn chờ đợi ha. Kết quả nó vẫn là một cái sự chờ đợi, vẫn là một cái sự vô vọng. Nên có thể cái mà bạn đang chờ đợi đôi khi thật sự là dù mình rất là giỏi nhưng không phải cái nào nó cũng thành công, đúng không? Không sao cả. Một á, là các bạn cứ tiếp tục chờ. Hai là cứ mạnh mẽ bỏ qua nó hoặc là lơ nó đi, mà tập trung vào những cái vận trình mới của mình. Những vận trình nào mà các bạn thấy có tiềm năng á thì cứ làm đi. Còn cái đó giống như là cứ để đó đi, khi nào đến thì nó đến, khi nào có thì nó có. Nhưng mà với một cái khoảng thời gian ngắn thì có vẻ như là cái việc mà bạn chờ đợi, bạn đang chiến đấu, nó chưa có những cái kết quả tốt nha. Dù là không muốn nói câu này nhưng mà cái thông điệp như thế nào mình sẽ cố gắng truyền tải cho các bạn. Có vẻ trong một cái khoảng thời gian cũng, nếu như mà muốn có kết quả hoặc có những cái sự chuyển biến tích cực hơn thì có thể cần mất một cái khoảng thời gian dài hơn nữa. Chứ theo cái thời gian ngắn thì có vẻ nó chưa có kết quả như là bạn mong đợi. 4 kiếm nè, xa hơn nữa thì lại là 10 kiếm. Nên có thể là cái vận trình của bạn đôi khi là nó chưa có thành được thì các bạn cứ bỏ riêng nó qua một bên. Và cái quan trọng là mình sẽ đón nhận nó và bắt đầu một cái cuộc hành trình mới, mạnh mẽ bước đi những cái hành trình mới. Lâu lâu thì nhìn ngó lại nó thôi, nói cái dạng vậy. Nếu như mà các bạn đầu tư theo cái kiểu dài hạn thì cứ yên tâm ha, có thể là phải chờ một cái kết quả dài hơn. Cái quan trọng là bạn đón nhận nó như thế nào. Và quan trọng là bạn hãy ghi chép nó lại, ghi chép vận trình đó lại để tạo thành một cái kinh nghiệm. Sau này các bạn có thể chia sẻ lại cho nhiều người khác chẳng hạn, thì nó cũng sẽ tạo nên một cái giá trị rất là nhiều. Nên cái quan trọng là các bạn nhìn cái sự việc đó theo chiều hướng nào, dù là thành công hay thất bại thì bạn cũng sẽ có được những cái sự thu hoạch thôi. Ví dụ như trong cái trường hợp này, dù bạn không đạt được những cái vận trình như bạn mong đợi thì các bạn vẫn có những cái kinh nghiệm, những kiến thức để chia sẻ, để hỗ trợ cho những người trẻ khác về sau, đúng không? Nên là nó vẫn là cái sự tích cực, nên là chủ yếu là do cái góc nhìn của mọi người mà thôi. Nên là bạn yên tâm đi nha. Có thể là bạn sẽ suy nghĩ sau cái sự thất bại này hoặc là không thành công này một thời gian có lẽ là tương đối dài, nó chưa có kết quả, càng chờ thì nó càng thất vọng, thì các bạn sẽ có lại những cái định hướng khác. Mình đã nói rồi, bạn có rất là nhiều cách để đi, rất là nhiều cái cơ hội khác nữa, nên là cứ yên tâm. Nhưng mà có thể là nó hơi xa một chút xíu, nó hơi xa vời một chút xíu, cố gắng là nắm chắc một cái hành trình nào đó nó càng tốt. Có nghĩa là một nghề cho chính, xong rồi hãy có thêm những cái nghề phụ, nói cái dạng vậy. Một cái hướng đi tốt nhất, xong rồi những cái hướng khác thêm, giống như nguồn thu chính, nguồn thu phụ vậy đó, cái dạng vậy. Không sao cả, cố gắng lên ha.
mình sẽ xin những cái vận trình cần lưu ý cho các bạn trong cái vận trình chờ đợi chiến đấu này. Có thể trong cái cuộc hành trình của các bạn, trong cái vận trình của các bạn, bạn sẽ có giao tiếp nhiều với một cái người nam lớn tuổi nha. Một người nam lớn tuổi, người này sẽ ảnh hưởng nhiều tới vận trình của bạn. Hoặc là bạn cần phải giao tiếp với họ để tìm ra được cho mình những cái nguồn sáng chẳng hạn. Nó có một cái đĩa trái cây ở đây, nó nói về một cái sự thu hoạch, một cái sự thành công ha. Nên là cứ yên tâm đi, nếu như bạn kiên định thì sẽ đến một cái khoảng thời điểm nào đó, hoặc là xa hơn một chút xíu, này nó cũng tượng trưng là về già, về lâu, về già, về xa, thì sẽ có được cái thành quả. Nên là cái việc mà bạn mong đợi, cái này hình như mình cứ hình dung ra là có khả năng như các bạn đầu tư chứng khoán hoặc là mua đất hay gì đó, thì có nghĩa thời gian gần này nó đang bị đình trệ hoặc là không có tốt. Nhưng mà về lâu dài, dài thiệt dài thì có thể là nó sẽ có những cái thành tựu hơn, nó chẳng hạn vậy. Cái này mình ví dụ thôi ha, cảm nhận vậy thôi đó. Nên là cứ yên tâm đi nha, không sao đâu. Rồi, cảm ơn các bạn nha. Mong các bạn sẽ đón nhận thông điệp một cách tích cực nha. Các bạn tuần 2 sẽ đón nhận thông điệp một cách tích cực, vui vẻ nhất. Đừng có buồn ha. Thua keo này thì ta bài keo khác thôi, đúng không? Cái vận trình này chưa có những cái thành quả liền, thì mình sẽ bắt đầu một cái cuộc hành trình mới. Và cứ để nó một bên, để đó dự trữ, giống như là cái nguồn dự trữ của mình đi, không sao cả. Rồi, cảm ơn các bạn tụ 2 nha. Tụ 3, năng lượng dành cho các bạn tụ 3, năng lượng dành cho các bạn tụ 3 nha. Liệu các bạn tiếp tục chiến đấu thì có thể giành chiến thắng hay không? Mình thấy có thể là cái vận trình của các bạn liên quan tới việc tình cảm ha. Bạn đang bị một cái sự tổn thương rất là nhiều. Hiện tại đang bị tổn thương rất là nhiều trong cái việc vận trình chọn lựa của bạn. Có thể là bạn đang có hai cái hướng đi, hoặc là có hai người để lựa chọn, mà bạn không biết là sẽ chọn như thế nào chẳng hạn. Và suy nghĩ rằng có tiếp tục với cái vận trình, với cái ý mà với cái người mà bạn đã chọn hay không, chẳng hạn như vậy, để mà một là chọn họ hay là đi theo một cái chiều hướng khác. Có thể là cái này giống như cái bồng binh vậy đó. Có một người thể hiện tình cảm với bạn thì bạn lại không chịu, bạn cứ nhìn về phía những cái người khác. Nhưng mà những cái người khác mà bạn nhìn có thể là không dành cho bạn những cái vận trình tình cảm tốt chẳng hạn, nên là bạn không biết làm như thế nào. Cố gắng suy nghĩ bình tĩnh lại, hoặc là cứ tạm thời bỏ qua cái vận trình này ha. Mình sẽ xin tiếp đây. Nếu như bạn kiên định, có vẻ như là không phải là các bạn đang chiến nữa, mà mình có cảm giác năng lượng của các bạn ở tụ 3 này là đang suy nghĩ phân vân, đang không biết phải làm như thế nào, không biết phải định đoạt thế nào giữa hai hướng. Một là đón nhận người mới, hai là tiếp tục chờ người cũ, hoặc là tiếp tục nắm bắt cái này, hoặc là bỏ cái kia chẳng hạn. Mình thấy không phải là các bạn suy nghĩ là tiếp tục chuyến hay không, mà đang suy nghĩ cái vận trình vậy có nên dừng lại rồi hay không chẳng hạn. Một cái vận trình chưa biết phải làm sao. Rồi mình sẽ xin tiếp thông điệp. Nếu như mà bạn hoạch định theo cái chiều hướng của mình, bây giờ cứ suy nghĩ là bạn sẽ làm gì đi ha. Khi mà nghe cái năng lượng này, nếu bạn đúng cái năng lượng thì hãy suy nghĩ là bạn sẽ chọn tiếp tục cái hành trình nào đó của bạn, có nghĩa là bạn chọn cái người cũ hay chọn cái người mới đó, thì xem kết quả sẽ như thế nào nha. Mình sẽ trải ra cái kết quả. Các bạn thấy gì chưa? Dù là suy nghĩ phân vân, nhưng mà cái mà bạn suy nghĩ, cái mà bạn quyết định chọn lựa ở ngay cái thời điểm mà xem cái thông điệp đó, cái thứ nhất là có thể là nó sẽ chấm dứt một cái vận trình nào đó, kết thúc một cái vận trình nào đó. Nhưng đồng thời các bạn sẽ có những cái chiều hướng, những cái suy nghĩ tích cực. Có nghĩa là sẽ nhìn cái sự việc đó theo một cái góc nhìn mới, hoàn toàn mới, chứ không cố chấp, không khổ hủ như xưa nữa. Thì các bạn sẽ thật sự làm, ít nhất là các bạn làm chủ được cảm xúc của mình, làm chủ được cái sự vui vẻ của mình. Thời gian tới sẽ có một cái người, một cái chàng kỵ sĩ bạch mã hoàng tử sẽ mang cái góc tình cảm đến với bạn ha. Mình nghĩ là có thể các bạn sẽ chọn, mình cảm nhận thôi,
kết thúc một cái vận trình cũ và đón nhận những cái vận trình mới á, thì các bạn yên tâm nha. Dù là các bạn vẫn còn suy nghĩ, vẫn còn trông đợi, vẫn còn trong vọng với cái vận trình, dù là bạn đã kết thúc rồi nhưng mình nghĩ là bạn chưa buông bỏ hoàn toàn. Nhưng mà bạn yên tâm đi, chủ yếu là với cái năng lượng thay đổi tích cực, nhìn theo những cái góc nhìn khác mà không theo những cái dự định hiện tại của mình, hoặc là những dự định mà bạn đã nhìn trước đó rồi, bạn hoạch định trước đó rồi, bây giờ bạn sẽ nhìn theo hướng khác. Bạn thấy cái người này không, đang duỗi ngược mình xuống để xem là tìm được cái vận trình gì mới hay không. Nó thì nó sẽ có những ánh sáng lên, bạn sẽ có những cái cách nhìn mới. Và bạn yên tâm đi, bạn sẽ có được một cái sự thành công, bạn có được một cái sự chiến thắng. Chiến thắng ở đây là mình nghĩ là bạn sẽ có gặp được cái đối tượng vui vẻ, hạnh phúc. Thấy hai người đang vui vẻ ca múa không? Sẽ tìm được cái đối tượng tình cảm của mình, tìm được cái người làm cho bạn vui tươi với cái hành trình của bạn, làm cho bạn hạnh phúc ha. Hai người sẽ rất là vui vẻ hạnh phúc, có được một cái sự chiến thắng cho các bạn. Nên chiến là sẽ thắng, chiến theo cái cách mà bạn đang dự định ha. Dự định khi mà hồi nãy mình nói các bạn quyết định đi á, thì các bạn sẽ giành chiến thắng với cái quyết định đó của mình. Mình nghĩ là các bạn sẽ chọn cái người mới chẳng hạn, hoặc là một cái người nào đó thời gian sắp tới sẽ thể hiện tình cảm với bạn. Họ sẽ mang lại cho bạn cái sự vui vẻ, họ sẽ vực dậy tinh thần của bạn, làm cho bạn hạnh phúc, vui tươi ha. Nó thể hiện một cái sự thắng lợi ở đây. Rất là chúc mừng các bạn nha. Thông điệp hướng dẫn cho các bạn. Đây là cái thời gian để bạn bắt đầu những cái cuộc hành trình mới của mình, những cái ý kiến mới của mình, và đưa ra những cái vận trình mới ha. Đừng có chần chờ nữa. Vì là thông điệp tình cảm nên mình sẽ xin thêm một cái lá năng lượng tình cảm cho các bạn nha. Có một người nào đó thì đang đeo mặt nạ trong cái vận trình mối quan hệ với bạn, nên hãy cẩn thận về điều đó ha. Biết nhìn nhận, biết lý trí một chút xíu để mà phân tích những cái vấn đề, những cái vận trình của mình, chọn ra đúng người, đúng hướng. Cái này hồi nãy mình cũng có nói rồi. Theo như dự đoán là có thể là bạn sẽ quyết định kết thúc một cái cuộc hành trình, mà thật sự đi, nếu như là cái này là cái điều tất nhiên xảy ra rồi, có thể là không phải bạn quyết định mà là bắt buộc cái vận trình nó phải ra. Dù bạn có níu kéo cỡ nào thì cái hành trình của bạn và một cái đối tượng nào đó nó cũng sẽ ở cái trạng thái là xa cách, im lặng, ngắt kết nối trong thời gian tới. Hoặc là tại vì cái mối quan hệ này, hai bạn hoặc là cái người đó nó cảm nhận rằng không có đủ cái sự thu hút, có thể là giận hờn ngắt kết nối, hoặc là các bạn có những cái khoảng cách xa về địa lý, thì cái mối quan hệ này nó cũng thật sự không có đủ cái điều kiện, không có đủ cái cảm xúc, không có đủ cái sự tiếp xúc thân mật yêu thương để mà giữ cái mối quan hệ lâu dài ha. Nên hãy chọn cái nào mà an toàn nhất cho bạn. Rồi, cảm ơn các bạn tuần 3 nha. Mong là các bạn sẽ có một cái sự lựa chọn chính xác, lý trí hơn, có những cái cách nhìn sáng suốt hơn để có được một cái vận trình chiến thắng thành công, vui vẻ, hạnh phúc cho bạn. Cuộc đời này ngắn lắm, đừng có chôn vùi mình vào những cái mối quan hệ toxic hoặc là những mối quan hệ không xứng đáng. Hãy đi đúng người ha. Khi mà chọn được đúng người, bạn sẽ tự nhiên vui vẻ hạnh phúc và không phải lo âu, không phải suy nghĩ gì cả. Rồi, cảm ơn các bạn nha. Mong rằng các bạn sẽ có những cái năng lượng tốt, tích cực nè. Cảm ơn và hẹn gặp lại.